Final Fantasy 16 phong cách yêu cầu game thủ có SSD. Nhà sản xuất Naoki Yoshida tiết lộ rằng Final Fantasy 16 từng làm nóng PS5 khi ra phiên bản phong cách sẽ bắt buộc cần SSD để chơi được tựa game. Phần game chính mới nhất trong loạt game JRPG Final Fantasy lâu đời từ lâu đã là game độc quyền theo thời gian của PS5. Mặc dù thỏa thuận độc quyền Final Fantasy 16 với Sony sắp hết hạn vào cuối tháng 12, phiên bản phong cách của trò chơi vẫn chưa có ngày phát hành cụ thể và gần như chắc chắn sẽ không ra mắt sớm nhất cho đến năm 2024. Và trong khi công việc port tựa game lên phong cách vẫn đang được tiến hành, Square Enix đã quyết định rằng phiên bản phong cách của Final Fantasy 16 sẽ yêu cầu ổ SSD. Giải thích thêm về quyết định đó trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Famitsu, nhà sản xuất FF16 Naoki Yoshida hay còn gọi là Yoshi-P đã giải thích rằng một trò chơi hiện đại như thế này có một rào cản. Phần cứng luôn tồn tại cản trở các nhà phát triển tìm ra cách đưa tựa game đến càng nhiều kiểu cấu hình phong cách khác nhau càng tốt. Việc bắt buộc SSD không có nghĩa là Final Fantasy 16 sẽ không được tối ưu hóa nhất có thể mà chỉ là sẽ không có tinh chỉnh nào có thể bù đắp cho việc thiếu tốc độ đọc dữ liệu khi chạy một trò chơi hiện đại phụ thuộc nhiều vào việc tải nhanh một loạt các tài nguyên trò chơi, theo Yoshida nhận xét. Do đó, Yoshi-P muốn bất kỳ người chơi nào chơi FF16 bằng phong cách hãy hiểu rằng SSD là điều bắt buộc. Yoshida cũng xác nhận rằng yêu cầu hệ thống phong cách tối thiểu và khuyến nghị chính xác cho Final Fantasy 16 sẽ được công bố sau khi bản port gần hoàn thành. Square Enix không phải là nhà phát triển trò chơi lớn đầu tiên bắt đầu chú trọng đến SSD trong thời gian gần đây. Nhiều tựa game AAA như Assassin's Creed Mirage, Alan Wake 2 và Starfield cũng đã ra mắt với yêu cầu bắt buộc về SSD trong suốt năm 2023, báo hiệu rằng kỷ nguyên của các trò chơi phong cách AAA siêu tiết kiệm chỉ dựa vào ổ cứng HDD cuối cùng cũng sắp kết thúc. Chúng ta phải thừa nhận rằng ngay cả hầu hết các tựa game phong cách gần đây không yêu cầu ổ cứng SSD, chẳng hạn như Baldur's Gate 3, cũng không có gì đáng ngạc nhiên khi có thời gian tải chậm đến mức đáng kinh ngạc khi chơi trên ổ cứng HDD. Do cả hai máy chơi game thế hệ hiện tại của Sony và Microsoft đều được trang bị ổ cứng SSD nên các dàn máy chỉ có HDD khó có thể được coi là phong cách chơi game hiện đại ngày nay. Về mặt tích cực, ổ SSD chơi game cũng có giá khá ổn và thường có thể mua được dễ dàng nếu game thủ xác định build phong cách chơi game.